màu cực kỳ là bã cháy luôn. Cắn. Cái màu từ bé mà sạch như thế này, kể cả nếu mà gầm nó không đen ấy mà con này nó căng nhở, gầm nó không đen nhưng mà cứ cái màu lông nó sạch, sau này các anh phối giống cực kỳ là dễ phối. Chất lông sát rất là đẹp này. Con này nó căng chưa? Một nhìn xay cái tải nó xoắn lại luôn rồi kìa. Ui xoắn rồi. Xoắn hết tải luôn, con này căng hơn cả đực luôn đấy mọi người ạ. Ui ôi. Xoay mạnh thế. Đây bé đực ở bé cái nha mọi người nhá. Lại nhầm thành đực là chết dở. Đây cái đấy ạ. Đây châm ngực luôn này. Đây ngực đây, yếm trắng này. Cổ đen. Rồi.